Chào mừng các bạn đến với kênh Audio Cổ Nhân, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những triết lý cổ xưa và áp dụng vào cuộc sống hiện đại. Trong cuộc sống đầy lo toan và áp lực, liệu bạn đã bao giờ dừng lại để suy ngẫm về giá trị của sự tĩnh tâm và khả năng thấu hiểu mọi điều xung quanh? Khi tâm hồn chúng ta an tĩnh, điều gì sẽ xảy ra? Sự sáng suốt có phải đến từ những phút giây lặng lẽ đó không? Có lẽ, khi tâm càng tĩnh lặng, trí tuệ của chúng ta sẽ được giải phóng khỏi những xao động, giúp chúng ta nhìn nhận mọi thứ một cách rõ ràng và sâu sắc hơn. Đó cũng là lúc chúng ta có thể suy nghĩ xa hơn, thoát khỏi những hạn chế trước mắt để nhìn thấy những tiềm năng và cơ hội ẩn giấu. Càng mở rộng tầm nhìn, bạn có nhận ra rằng hạnh phúc không chỉ là điều gì đến ngay lập tức, mà còn là kết quả của những suy nghĩ và hành động dài hạn không? Chúng ta thường nghe nói rằng tâm an vạn sự an, nhưng liệu có đúng không? Hôm nay, hãy cùng nhau suy ngẫm về sự kết nối giữa sự bình tĩnh, trí tuệ và phúc đức trong cuộc đời. Những bí quyết thành công và hạnh phúc đôi khi không đến từ sự vội vã hay tính toán, mà là từ việc nuôi dưỡng một nội tâm tĩnh lặng và hiểu thấu mọi việc xung quanh. Hãy theo dõi kênh Audio Cổ Nhân để tiếp tục hành trình tìm kiếm sự hiểu biết và bình an trong tâm hồn bạn. Tâm càng tĩnh, trí càng thông. Trong cuộc sống hàng ngày, có những người vì những việc nhỏ mà dễ dàng nổi giận, hoặc vì một lời nói không hợp ý mà buông lời xúc phạm. Tuy nhiên, cũng có những người luôn giữ tâm thái bình tĩnh để đối diện với mọi sự, không để danh lợi hay nhục vinh làm lung lay. Điều này là nhờ họ có thể giữ được một tâm hồn tĩnh lặng như mặt nước. Người bình thường khi gặp khó khăn sẽ dễ cảm thấy thất vọng, khi bị tổn thương thì đau khổ, bị chỉ trích sẽ thấy ấm ức, trước sự cám dỗ thì lưỡng lự, và khi bị phản bội thì phẫn nộ. Còn khi đối mặt với sinh tử, họ sẽ sợ hãi. Tất cả những phản ứng đó là dấu hiệu của định lực chưa vững vàng và tu dưỡng chưa đủ. Trong cuộc sống tranh đấu không ngừng, nhiều người để tâm trạng rối loạn, tâm trí không an, phần lớn là do họ đặt nặng bản thân quá nhiều. Khi con người bước vào tuổi trung niên, nhiều người học được cách không đặt nặng được mất, có thể thản nhiên trước rất nhiều điều. Nhưng đó chỉ là sự né tránh, chứ chưa phải sự thật thản nhiên. Nếu có thể thực sự buông bỏ, thì mới đạt đến cảnh giới tinh thần cao quý, một loại phẩm cách, một loại hạnh phúc và khoan dung. Một người muốn đạt được tâm tĩnh như nước phải học cách buông bỏ danh lợi, tình sắc, những điều làm phiền lòng. Đời người giống như đang vác nặng mà tiến bước. Đến một độ tuổi nào đó, ta cần biết giữ lấy điều đáng quý, buông bỏ điều không cần thiết. Người hiểu được ý nghĩa thực sự của cuộc sống sẽ không để ngoại cảnh làm phiền lòng. Khổng Tử khi gặp nguy nan vẫn bình tĩnh, hát và sáng tác nhạc, bởi ông biết rằng người quân tử dùng âm nhạc để tĩnh tâm, để tự kiểm điểm mình. Lão Tử giảng rằng, thượng thiện như nước. Người trí tuệ yêu thích nước, bởi vì nước đem lại lợi ích cho muôn vật mà không tranh đấu. Người nhân đức thì tĩnh lặng như núi, không dục vọng, sừng sững và bền vững với thời gian. Bởi vậy, người trí tuệ sống trong an tĩnh, còn người nhân đức thì sống lâu dài. Thành công mang đến niềm vui, nhưng như thủy triều, niềm vui đó rồi cũng qua đi. Nếu tâm con người trồi sụt theo niềm vui và nỗi buồn của cuộc đời, họ sẽ không bao giờ an yên. Chỉ khi tâm tĩnh như nước, họ mới đạt được cảnh giới tinh thần cao thượng. Khi đã đạt đến sự tĩnh tâm, họ sẽ không hoảng loạn trước nghịch cảnh, không phẫn nộ trước chỉ trích, không sợ hãi trước nguy nan. Họ có thể thản nhiên đối mặt với mọi thăng trầm bằng chính nghĩa và sự công bình. Người có thể tu dưỡng đến mức tâm tĩnh như nước, nhân phẩm của họ sẽ trở nên cao quý. Tâm hồn như mặt hồ phẳng lặng, tỏa ra năng lượng từ bi bao phủ khắp vạn vật, khiến thế giới tinh thần của họ như một bông sen tinh khiết nở rộ giữa đời. Việc lớn muốn thành thì phải bình tâm tĩnh khí. Trong cuộc sống đầy cạnh tranh khốc liệt của xã hội hiện đại, người ta ngày càng phụ thuộc vào vật chất, áp lực đè nặng lên cả thể xác lẫn tinh thần. Những lo âu, nóng nảy và gấp gáp mà nhiều người thường trải qua đều bắt nguồn từ việc họ thiếu đi một phần bình tâm và tĩnh khí. Người xưa đã dạy, đối diện với việc lớn, quan trọng nhất là phải tĩnh khí. Từ xưa đến nay, các bậc thánh nhân, hiền triết, khi đối diện với những tình huống hiểm nguy, thậm chí những sự kiện động trời, đều giữ được sự tĩnh lặng trong tâm hồn. Dù biến cố có đến, họ vẫn bình tĩnh, không sợ hãi. Do đó, để làm nên việc lớn, nhất định phải có tĩnh khí. Vậy tĩnh khí là gì? Binh pháp có câu,
Đạo làm tướng là phải giữ được tâm thái như núi Thái Sơn, dù sụp đổ ngay trước mắt nhưng vẫn không thay đổi sắc mặt. Nai có nhảy múa bên cạnh, mắt cũng không liếc. Nói cách khác, tĩnh khí chính là khả năng duy trì tâm thái bình thản, sáng suốt để đưa ra những quyết định quan trọng và chiến lược. Trận chiến nổi tiếng phì thủy trong lịch sử Trung Hoa là minh chứng hùng hồn cho điều này. Quân Đông Tấn chỉ có chưa đầy 1 vạn người, phải chống lại 10 vạn binh mã hùng hậu của Tiền Tần. Tình thế cực kỳ nguy hiểm, nhưng chủ soái Tạ An sau khi điều động binh lực không hề lo sợ, hoảng loạn mà vẫn ngồi chơi cờ vây. Khi quân tiền tuyến báo tin chiến thắng, ông chỉ nhìn qua rồi tiếp tục đánh cờ, không chút lo lắng. Người bên cạnh không nhịn được đã hỏi về tình hình, Tạ An chỉ nhẹ nhàng trả lời: bọn trẻ đã thắng rồi. Chính nhờ sự bình tâm và tĩnh khí mà trí óc mới được thanh tịnh, có thể nhìn xa trông rộng, hiểu thấu quy luật của vạn vật và sự tinh túy của trời đất. Có bình tâm tĩnh khí, con người mới thực sự không màng danh lợi, an nhiên trước sự khen chê, không sợ hãi trước sự phỉ báng. Điều này giúp con người duy trì sự chính trực, kiên định, không bị thành công làm kiêu ngạo hay thất bại làm nản chí. Khi đạt được điều này, dù gặp chuyện lớn đến đâu, họ vẫn giữ được tâm không loạn, cử trọng nhược khinh, nâng vật nặng mà nhẹ nhàng, bình thản và siêu việt bản thân. Tĩnh khí là một loại khí chất, một loại tu dưỡng, một loại cảnh giới và cũng là một dạng trí tuệ đặc biệt. Làm thế nào để đạt được cảnh giới bình tâm tĩnh khí? Đó không phải là điều bẩm sinh, mà là kết quả của quá trình rèn luyện, tích lũy không ngừng. Sự thiếu tự tin khi đối diện việc lớn hay sự hoảng sợ khi đối mặt với khó khăn chính là do không có đủ năng lực và bản lĩnh kiểm soát tình thế. Như tục ngữ có câu, thủ trung hữu lương, tâm trung bất hoảng. Trong tay có lương thực, trong tâm sẽ không lo lắng. Việc đọc sách và học hỏi từ những bậc hiền nhân là món ăn tinh thần giúp chúng ta hấp thụ trí tuệ của người đi trước, từ đó vượt qua lo âu và sợ hãi. Người học rộng, có tu dưỡng sâu rộng sẽ có tầm nhìn khoáng đạt và suy nghĩ của họ cũng thanh tĩnh hơn. Trong thư gửi cho con trai, Gia Cát Lượng viết rằng nết của người quân tử là phải tĩnh để tu thân, kiệm dùng và dưỡng đức. Nếu tâm không đạm bạc, trí tuệ sẽ không sáng suốt. Nếu không tĩnh tâm, sẽ không thể tiến xa. Học mà không tĩnh thì không thể mở mang trí thức, và không có trí tuệ thì khó thành công. Nếu học mà lại nhác nhác, chắc chắn sẽ không tinh thông. Hơn nữa, sự nóng nảy chỉ làm cho quá trình tu dưỡng tâm tính thêm khó khăn. Thời gian trôi qua nhanh chóng, ý chí cũng có thể phai nhạt, khiến cho thân thể già nua mà vẫn chưa hiểu được sự đời. Khi đó, nhà cửa đã rách nát, sầu bi ập đến thì đã muộn màng. Những người không chú trọng vào việc tu thân dưỡng đức thường cả đời theo đuổi những thứ phù du như tiền tài, danh vọng, và nhiều khi đến lúc già vẫn không thể ngộ ra, vẫn mệt mỏi trong vòng xoáy của cuộc đời. Để có được sự bình tâm tĩnh khí, con người cần phải coi trọng chính khí. Chỉ khi có chính khí trong tâm, người ta mới không màng đến tranh giành, không tham muốn và không có tư lợi. Nhờ đó, họ sẽ không bị vướng mắc vào phiền toái và không bị suy nghĩ về tiến hay thoái làm quấy rầy. Đối với việc lớn, nếu có thể lấy tĩnh chế độ, thì đối với việc nhỏ, họ sẽ càng dễ dàng giữ vững. Họ luôn đi con đường của riêng mình, không hề động tâm trước lời chê bai hay những điều lôi kéo từ người khác. Chính vì thế, họ dễ thành tựu trong công việc và cũng có khả năng đạt đến cảnh giới cao hơn trong tu dưỡng. Mặc dù nói về tĩnh khí có vẻ dễ dàng, nhưng thực hiện được lại là một điều khó khăn. Con người chứ không phải cỏ cây, ai cũng đều có buồn vui, yêu ghét. Trong những hoàn cảnh khác nhau, cảm xúc tiêu cực thường sẽ bộc lộ ra. Đó là đặc điểm cố hữu của con người. Do đó, tĩnh khí không thể cưỡng cầu, mà là một loại định lực cần phải rèn luyện và tu dưỡng mới có thể hình thành. Cảnh giới của tĩnh khí cũng khác nhau giữa mỗi người. Trong cuộc sống hiện đại, đầy áp lực và gấp gáp, thật khó để giữ cho tâm tĩnh lặng. Mọi việc đều quá vội vàng, lời nói và hành động cũng mang tính tự nhiên, nhưng thực ra lại thiếu đi linh hồn và bản chất. Trong hoàn cảnh như vậy, rất cần bảo trì một nội tâm cao thượng, nhận biết được tốt xấu và đúng sai, tránh xa cám dỗ. Con người cần giữ vững lương tâm, công chính, ngay thẳng và dám làm những điều đúng đắn mà không sợ mất mát. Chỉ có như vậy, họ mới có thể dưỡng ra được cảnh giới bình tâm tĩnh khí. Tĩnh lặng mới nghĩ được xa, nói rằng chỉ có sự tĩnh lặng mới giúp người ta nghĩ được xa.
Đó là một chân lý sâu sắc. Đường đời của bất kỳ ai cũng không thể luôn thuận buồm xuôi gió. Khi đối mặt với khó khăn và suy sụp, nếu muốn duy trì tâm thái khoáng đạt, một thái độ tích cực và lạc quan, người đó cần phải có trí tuệ, bao la và khí độ phi phàm. Trong thế gian, những người bình thường thường rất coi trọng được mất, lợi ích cá nhân và do đó khó có thể khống chế cảm xúc như hỉ nộ, ái dục và lục dục. Những dục vọng này xuất phát từ mắt, tai, mũi, thân và ý niệm của chính mình, khiến cho họ bị ràng buộc và không thể thoát ra khỏi những suy nghĩ hạn hẹp. Trái lại, những bậc giác ngộ, những người tu hành thời xưa có thể xem nhẹ danh lợi và tình sắc. Họ có thể nhịn nhục và khoan dung. Điều này chứng tỏ trí tuệ và khí độ của họ vượt xa người bình thường. Gia Cát Lượng, vị quân sư được xưng là hiện thân của trí tuệ, đã chỉ ra rằng để đạt được trí tuệ ấy, trước tiên phải sống đạm bạc và tĩnh lặng. Ông đã nói rằng, phi đạm bạc vô dĩ minh trí, phi ninh tĩnh vô dĩ trí viễn. Nghĩa là không đạm bạc thì trí tuệ không sáng, không tĩnh lặng thì không thể suy nghĩ xa. Câu danh ngôn này xuất phát từ Giới Tử Thư, thư viết cho con trai của ông, với nội dung rằng khi một người không theo đuổi danh lợi, sống cuộc sống đơn giản và mộc mạc thì mới có thể phát huy trí tuệ của bản thân. Khi không theo đuổi sự náo nhiệt, giữ tâm an bình tĩnh lặng, người đó mới có thể nhìn xa và đạt được những mục tiêu cao cả. Câu nói ngắn gọn nhưng hàm chứa đạo tu tâm dưỡng tính rất cao sâu của Gia Cát Lượng. Để giữ cho tâm được tĩnh, trong Giới Tử Thư, ông đã ân cần khuyên bảo con trai rằng cần phải lấy tĩnh để tu thân, kiệm để dưỡng đức. Ý nghĩa của ông là khuyên con giảm bớt dục vọng, ham muốn của bản thân để tu dưỡng tâm đức. Khi một người có thể tĩnh tâm như nước, họ có thể đạt đến cảnh giới thiên nhân hợp nhất và khai mở trí tuệ. Tĩnh lặng là một cảnh giới tinh thần cao thượng, không phải nhờ vào hoàn cảnh hay ngoại lực bên ngoài mà có được. Trong cõi đời hỗn loạn, một người có thể đạt đến trạng thái bình thản. Giống như con trai ngậm cát trong cô độc và thống khổ để tạo ra ngọc sáng. Suy nghĩ của một người trong khoảnh khắc tĩnh lặng nhất chính là sự kết tinh quý giá nhất. Sự tĩnh lặng còn là một trạng thái cao quý, thuộc về người có sức mạnh nội tâm. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, dù khó khăn hay xấu, họ luôn biết tự suy xét lại bản thân, và nhờ đó, tâm hồn của họ được thăng hoa, giúp họ nhìn thấu mục đích cuộc đời mình. Để tiêu trừ phiền não và tạp niệm, sự tĩnh lặng là điều cần thiết. Nếu thực sự yêu quý sinh mệnh của bản thân, mỗi người cần phải tu tâm dưỡng tính. Ai cũng sẽ đến lúc kết thúc sinh mệnh, tiền tài và của cải đều chỉ là nhất thời, chỉ có tinh thần mới tồn tại lâu dài. Mục tiêu theo đuổi của một người trong cuộc đời phải là một cảnh giới tinh thần, chứ không nên chỉ là vật ngoại thân. Trong thế giới ồn ào và hỗn loạn, tâm linh của một người nên giống như núi cao bất động, không thể như cỏ dại, dễ dàng bị cuốn theo dòng chảy. Một người có thể thản nhiên như người ngoài cuộc, không gì có thể thay đổi được sự tĩnh lặng trong tâm. Đó chính là người mà dù thân ở cõi hồng trần, mà tâm đã xuất thế từ lâu. Theo quan điểm của nhà Phật, mọi phiền não trong cuộc đời đều xuất phát từ dục vọng và những hấp dẫn xã hội đủ loại, khiến người ta không thể tĩnh lặng để suy ngẫm về ý nghĩa cuộc sống. Tu dưỡng tâm linh không phải là việc một sớm một chiều, nhưng chỉ những người có tu dưỡng mới có thể tìm thấy con đường trở về cho tâm hồn mình. Như câu nói, tĩnh tâm sinh trí tuệ. Tĩnh tâm sinh trí tuệ. Cuộc sống của một người có tâm bình khí hòa và tâm tính ổn định sẽ không dễ dàng bị hoan hỉ trước sự được, cũng không rơi vào sầu bi khi mất mát. Họ không cảm thấy tức giận khi bị nhục mạ và cũng không sợ hãi khi gặp tình huống cấp bách. Những người này có thể ứng biến một cách thản nhiên trong mọi hoàn cảnh, không bị cuốn theo hơn thua. Tâm tĩnh như nước chính là biểu hiện của trí tuệ cao quý. Có câu rằng, tĩnh là phúc. Tất cả phiền não trong đời người đều xuất phát từ dục vọng, ham muốn và sự không an phận. Những hấp dẫn từ vật chất, danh lợi và tình cảm khiến con người khó lòng thoát ra. Thời cổ đại, nhiều văn nhân đã đạt đến cảnh giới tĩnh tâm như nước. Ví dụ, Lý Bạch trong lúc uống rượu và ngắm trăng đã sống một cuộc đời giản dị, trồng hoa cúc và thưởng thức vẻ đẹp xung quanh. Nhiều người trong chúng ta đều khao khát có được sự yên bình trong tâm linh, nhưng rất ít người nhận ra rằng sự tĩnh lặng thuần khiết có mối liên hệ mật thiết với nhau. Khi tâm linh của một người ở trong trạng thái tĩnh lặng, trí tuệ của họ sẽ phát huy tác dụng to lớn. Ngược lại, khi tâm trạng lo âu và bồn chồn, trí tuệ sẽ không thể sản sinh.
Trong tiểu thuyết Tam Quốc Diễn Nghĩa, Gia Cát Lượng sau khi bị thất thủ ở Nhai Đình đã nhận tin Tư Mã Ý dẫn 150.000 quân tấn công Tây Thành. Khi đó, Gia Cát Lượng chỉ có khoảng 500 quân lính trong tay. Nhưng ông không hề hoảng loạn. Thay vào đó, ông giữ tâm bình tĩnh, dẫn 2 tiểu đồng cầm đàn dựa vào lan can trong thành để gảy đàn. Khi Tư Mã Ý kéo đến Tây Thành và thấy cảnh tượng này, ông đã lấy làm lạ, đăm chiêu lắng nghe âm thanh từ cây đàn. Sau một thời gian, Tư Mã Ý đã hạ lệnh cho quân đội nhanh chóng rút lui. Âm thanh bình tĩnh và không hề hỗn loạn của ông đã làm cho Tư Mã Ý phải rút lui. Điều này được gọi là sự bình tĩnh giữa cơn bão tố, một phẩm chất mà người bình thường không thể có. Người bình thường thường cảm thấy thất vọng khi gặp phải khó khăn, thống khổ khi bị tổn thương, oan ức khi bị phỉ báng và lo lắng khi phải đối mặt với những hấp dẫn vật chất. Khi bị phản bội, họ thường cảm thấy phẫn nộ và đứng trước lựa chọn giữa sống và chết. Họ thường sợ hãi. Tất cả những biểu hiện này cho thấy khả năng tĩnh lặng của họ còn thấp, là kết quả của việc tu dưỡng chưa đủ. Người thật sự giác ngộ sẽ không bao giờ nản lòng trước khó khăn, không hoảng sợ khi gặp chuyện. Họ sẽ đối mặt với sự phỉ báng bằng nụ cười và phản bội bằng lòng từ bi. Dù có bất kỳ biến cố nào xảy ra, họ vẫn thong dong tự tại, tĩnh tâm như nước. Chỉ khi con người hiểu rõ bản chất của sinh mệnh, họ mới có thể đạt đến cảnh giới tĩnh tại này. Lão Tử đã giảng rằng thượng thiện nhược thủy, và Khổng Tử cũng khẳng định rằng người trí thức thích nước, còn người nhân ái lại thích núi. Nước mang nhiều phẩm tính vĩ đại, giúp con người tham ngộ tâm tĩnh như nước. Khi tâm linh đạt được sự thuần tịnh cao cả, nhân phẩm cũng sẽ trở nên cao quý hơn. Những người tu hành có thể đạt tới cảnh giới tĩnh tâm như nước sẽ thấy trong lòng mình nở rộ những đóa hoa sen tinh khiết. Đó chính là dấu hiệu của việc đã đắc đạo. Tâm tĩnh vạn sự hòa, tâm phiền sầu sẽ được khắc phục. Có câu, nhân sinh kỷ hà, nghĩa là đời người được bao lâu, vậy cớ gì phải tính toán thiệt hơn. Phần lớn chúng ta đều sống trong những tính toán thiệt hơn, nhưng thực tế có những người cho rằng mình thông minh lại chỉ giải quyết vấn đề theo cách phi lý. Cha ông ta từng nói, người tính không bằng trời tính. Sống chân thành và biết thủy chung mới thực sự là người hạnh phúc. Nhiều người tự cho mình là thông minh nên thường xuyên so bì, nhưng từ một góc nhìn khác, chính sự so bì này khiến họ không thể tìm thấy hạnh phúc. Đây là một định luật bất biến trong muôn đời. Có những người nghĩ mình khôn ngoan nhưng lại quá dại dột, vì càng tính toán nhiều thì lại mất mát cũng nhiều. Những gì họ đạt được thường không bằng những gì họ đã mất. Cái được chỉ là bề mặt, còn cái mất là cái tôi và bản ngã. Khi chúng ta đặt nặng vấn đề được và mất cho bản thân, chính là lúc chúng ta đánh mất sự tĩnh lặng trong tâm hồn. Hạnh phúc nảy sinh từ sự an lạc trong cuộc sống, và trí tuệ được hình thành từ sự tĩnh lặng của tâm hồn. Tâm tĩnh thì vạn sự hòa, tâm phiền sầu sẽ được khắc phục. Người nào cứ mãi chìm đắm trong so bì hơn thua thì cũng đồng nghĩa việc họ sống trong những suy tư phiền muộn. Vậy thì niềm vui ở đâu? Có câu, làm người chỉ cần sống thiện lương, trời đất ắt sẽ có an. Nhiều người dành cả đời mình để ngược xuôi vất vả chỉ để kiếm tìm hạnh phúc bình an. Nhưng hạnh phúc thực sự là gì? Bình an ở nơi đâu? Đó chính là kim chỉ nam cho chúng ta trở về với chân lý. Tĩnh tâm mà suy nghĩ, chúng ta sẽ thấy rằng càng tranh đấu và kiếm tìm, chúng ta lại càng xa rời hạnh phúc, xa rời sự an lạc vốn có của tâm hồn. Hạnh phúc là niềm vui, sự an lạc luôn hiện hữu quanh ta, bắt nguồn từ sự giác ngộ trong tâm hồn mỗi con người. Khi biết đủ và hài lòng với những gì mình đang có, tâm hồn sẽ được lắng đọng. Ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc luôn kề bên. Hạnh phúc chính là mỗi sớm mai thức dậy, thấy con cười, thấy mẹ an vui và nhìn bình minh ló dạng ở chân trời. Mỗi ngày sống ý nghĩa, không bon chen, không so bì với ai, bởi ở nhà có mẹ, có con trẻ và vợ hiền chờ ta. Mỗi buổi tan ca bình an vô sự, ai đó đã từng nói, vạn cảnh tùy tâm sinh, vạn sự tùy tâm biến. Khi buông bỏ những truy cầu, tham sân, si và tìm được sự tĩnh lặng trong tâm, ta sẽ thấy cảnh vật xung quanh đều đẹp đẽ, còn con người đều hiền hòa. Niềm vui tự tại, đường đời có muôn nẻo, lòng người đa đoan và mọi sự đều đa màu. Việc gì đến, hãy để nó đến, việc gì đi, hãy để nó đi. Thuận cảnh tùy duyên, hà tất phải cưỡng cầu. Ai đó từng viết, hoa rơi hữu ý, nước chảy vô tình. Thực tế, hoa đến rồi sẽ lìa cành, nước đầy rồi sẽ chảy. Khi hoa đã đến lúc phải lìa cành, dù cây có muốn níu giữ hay lá có muốn rời xa, hoa vẫn phải rời đi.
Nước cũng vậy, khi đầu nguồn đầy, ắt sẽ chảy. Nếu đá muốn giữ mà sống không muốn rời thì cũng chẳng ích gì. Con người cũng như thế, mọi việc đến và đi đều do chữ duyên. Cưỡng cầu chính là đau khổ, tính toán chỉ làm hại bản thân. Vậy nên có thể kết luận rằng, người sống không tính toán mới là người thông minh nhất. Sống an nhiên tự tại, thoải mái với lòng, nhắm mắt buông tay, sẽ nhận ra được mất hơn thua không có gì khác biệt. Tâm thanh tịnh chính là chìa khóa để có được hạnh phúc và an lạc trong cuộc sống. Tâm thanh tịnh thì trong khốn cảnh cũng không ưu phiền, dẫu ở trong khốn cảnh, tâm vẫn không ưu phiền. Nếu tâm một người thanh tịnh, cho dù thể xác ở trong hoàn cảnh khó khăn, họ cũng không cảm thấy phiền muộn. Ngược lại, một tâm hồn bị nhiễm bẩn, dù đang tĩnh tu nơi rừng sâu, cũng không thể nào có được sự an tịnh. Trong Phật giáo có câu, tùy theo tâm tịnh thì Phật thổ tịnh. Niết bàn cực lạc thực sự không ở nơi nào xa xôi, mà chính là trong một tâm linh kiền tịnh, thanh sạch. Vì vậy, tâm thanh tịnh là điều mà mỗi người cần tu dưỡng suốt đời. Cuộc đời của mỗi người là do chính bản thân mình định đoạt. Không ai có thể ngăn cản chúng ta sống vui vẻ, thoải mái, và cũng không ai có thể hạn chế hạnh phúc của chúng ta. Phật có dạy rằng không hướng ngoại mà cầu, hay ngoài tâm không có pháp. Sự tự tại và hạnh phúc thực sự chỉ đến từ bên trong. Có những lúc chúng ta rơi vào tình huống thân bất do kỷ, tức là phải làm những việc mà lòng không mong muốn. Nhưng không ai có thể kiểm soát nội tâm của chúng ta. Chỉ có chính chúng ta mới có thể tự định đoạt. Chúng ta không nên duyên phận với một ai đó, không nên đau khổ hay nuối tiếc về những điều đã qua. Khi nhìn lại, sẽ nhận ra rằng mọi người và sự việc đều đã tan vào những nếp nhăn của thời gian. Cuộc sống của một người càng bình thản, nội tâm của họ sẽ càng sáng lạn. Không cần phải phô trương mà sự an bình trong tâm hồn mới là hạnh phúc thực sự. Hạnh phúc là sự bình an của thân thể và sự yên tĩnh trong tâm hồn. An khang, khỏe đẹp của thân thể chính là hạnh phúc trong thế tục, trong khi sự thanh thản, an hòa trong tâm linh mới là cực lạc. Vết sẹo có thể khiến ta đau là bởi vì chúng ta quá chăm sóc và vuốt ve nó. Nếu ký ức khiến ta động lòng, thì sẽ gây ra đau đớn. Tất cả bi thương trong cuộc đời đều có thể được lấp đầy bởi thời gian. Đừng quá phiền muộn hay oán giận, vì nếu quá khứ không được buông bỏ, thì tương lai khó có thể đến. Trong cuộc sống, cần chấp nhận rằng có những điều mà chúng ta không thể chiến thắng hay kiểm soát. Thay vào đó, hãy bình thản tiếp nhận, sống thuận theo tự nhiên. Điều sinh mệnh e ngại không phải là nỗi đau đớn, mà là khi đau đớn không có ai bên cạnh an ủi. Điều đáng sợ nhất là khi không còn tình yêu thương lương thiện. Khi có tình yêu thương và sự lương thiện, sẽ luôn có những kỳ tích xảy ra. Một nhà điêu khắc từng nói rất đơn giản, chỉ cần khắc bỏ đi những chi tiết không cần thiết là được. Cuộc đời cũng vậy, nếu bỏ đi những thứ phức tạp, ta sẽ tìm thấy sự đơn giản và thanh thản. Việc từ bỏ những vật ngoại thân không hề dễ dàng, nhưng nếu để chúng trở thành gánh nặng, cả thân và tâm sẽ mệt mỏi. Chỉ khi nào biết bỏ xuống những thứ không cần thiết, chúng ta mới có thể sống thoải mái. Khi qua sông, thuyền là hữu dụng, nhưng khi đã sang bờ, ta cần buông thuyền mà đi. Nếu tâm luôn nghĩ rằng mọi thống khổ, cô đơn, lạnh lẽo đều là tiêu cực, thì cuộc sống sẽ trở nên nặng nề. Tuy nhiên, với nhân sinh, những cảm xúc ấy cũng có giá trị, có thể giúp sinh mệnh thăng hoa. Rất nhiều lúc, điều khiến con người mệt mỏi không phải là những việc lớn lao mà chỉ là một hạt cát trong giày. Hãy buông bỏ gánh nặng trên lưng, lấy hạt cát ra thì chúng ta mới có thể chạy nhanh và thoải mái. Cuộc đời như một con đường, chỉ cần hôm nay vẫn tiếp diễn và ngày mai còn hy vọng, ta sẽ luôn có cơ hội. Đừng e ngại đường dài, đừng oán giận những đoạn đường không có phong cảnh đẹp. Chỉ cần không ngừng bước, mọi gập ghềnh dưới chân sẽ trở thành lớp lót chân cho ta tiến về phía trước. Tất cả đều phụ thuộc vào tâm của chúng ta có nguyện ý hay không mà thôi. Tâm càng tĩnh phước càng sâu. Nếu xét cho cùng, bản chất của chúng ta đều là những lữ khách đi qua cuộc đời. Ai cũng đến thế giới này tay không, và rồi ngày mai cũng sẽ ra đi trong trạng thái tương tự. Chính vì thế, hãy trân trọng những gì mình đang có. Khi mất đi, hãy học cách buông tay. Vạn vật trong thế gian đều tuân theo vòng luân chuyển. Nếu không thể giữ, thì đừng cố chấp, bởi nếu không, điều còn lại chỉ là nỗi cô đơn và bi thương tột cùng. Người biết cách trân trọng và buông bỏ đúng lúc sẽ có cơ hội gặp gỡ những điều tốt đẹp hơn. Khi bước vào đời, nên học cách bình tĩnh và dùng trái tim thanh thản
để nhìn nhận vấn đề được và mất. Cuộc sống sẽ trở nên thư thái, tự tại hơn. Hạnh phúc và sung túc trong đời vốn rất đơn giản. Nhiều người chưa cảm nhận được điều này vì suy nghĩ quá phức tạp. Cuộc đời có nhiều phương cách sống khác nhau, khó lòng phân định tốt xấu hay dở tuyệt đối. Thong thả sẽ mang lại sự yên tĩnh và niềm vui nhẹ nhàng, trong khi bận rộn sẽ tạo ra sự náo nhiệt và đa đoan. Vấn đề nào cũng có hai mặt, hóa và phúc luôn đi kề bên nhau. Cuộc sống là một quá trình, giống như sinh mạng luôn vận động để trưởng thành. Những điều tưởng chừng như vô vị thực chất lại là khoảnh khắc, yên tĩnh của cuộc đời. Những cảm xúc nồng nhiệt có thể khiến con người thích thú và khắc sâu, nhưng vẻ đẹp của sự bình lặng lại chân thật và bền bỉ. Những tình cảm mãnh liệt nhất rồi cũng phải quay về với chuyện cơm áo gạo tiền. Dù cuộc đời có huy hoàng đến đâu, cũng cần sự tĩnh lặng trong tâm hồn. Tâm thái của một người tĩnh hay động không phụ thuộc vào hoàn cảnh mà xuất phát từ nội tâm. Sự yên tĩnh thật sự đến từ tấm lòng rộng mở và bao dung. Khi bạn biết xem nhẹ những được mất của thế gian, tự nhiên bạn sẽ thấu hiểu được ý nghĩa của hai chữ bình lặng. Phước dày hay mỏng không quyết định bởi việc bạn nhận được nhiều hay ít, mà liên quan đến thái độ của bạn trong việc xem nhẹ hay nặng nề những vấn đề được mất. Hạnh phúc thường không liên quan đến những gì bạn sở hữu, mà từ những hành động chia sẻ, nâng đỡ người khác mới tạo nên niềm hoan hỉ trong tâm hồn. Nếu suốt ngày bạn chỉ biết tính toán hơn thua, được mất, thì cuộc sống chắc chắn sẽ rất mệt mỏi. Người có tấm lòng rộng mở thì biết bỏ xuống, không quá để ý đến những được mất. Phàm tình thì có gì phải loạn tâm, dù hoa có khô cũng không mất đi mùi hương. Những người có cốt cách bình tĩnh và đĩnh đạc sẽ đối diện với mọi vấn đề mà không hoảng loạn. Khi tâm tĩnh, ta mới dễ dàng cảm nhận những điều tốt đẹp nhỏ bé quanh mình. Sự định tĩnh giúp ta sống trọn vẹn với hạnh phúc hiện tại, không để những điều nhỏ nhặt làm sao lạc tâm hồn. Bậc thánh nhân cầu tâm, chứ không cầu Phật. Trong kinh Phật có viết rằng, để đạt được tịnh thổ, trước hết phải tịnh tâm. Khi tâm đã tịnh, đó mới thực sự là tịnh thổ. Bậc thánh nhân cầu tâm, chứ không cầu Phật, trong khi kẻ ngu muội chỉ cầu Phật mà không biết cầu tâm. Có một câu chuyện kể rằng, tại biên giới tỉnh Tây Khương, nơi tiếp giáp với Tây Tạng, có một bà lão sống đơn độc trong túp lều tranh chật hẹp. Chồng và đứa con trai duy nhất của bà đã qua đời, chỉ còn lại bà cùng mảnh vườn trồng ngũ cốc. Sau những mất mát lớn lao, bà đã nếm trải đủ mọi đắng cay trong kiếp người, và nguyện ước duy nhất của bà là sống với tâm hồn thanh thản và bình yên. Một ngày nọ, một người đồng hương tốt bụng đã dạy bà câu thần chú của Quán Thế Âm Bồ Tát, gọi là Lục Tự Đại Minh Chân Ngôn, bao gồm 6 chữ vàng: Om Mani Padme Hum. Bà được khuyên rằng hãy trì niệm thường xuyên để tiêu trừ tội nghiệp. Tuy nhiên, vì không biết chữ và rất khó nhớ, bà đã nhẩm đi nhẩm lại, nhưng vô tình đọc sai thành Omni Padme Hành. Dù vậy, bà kiên trì tụng niệm câu thần chú hàng ngày, ngay cả khi làm việc nhà hay khi ngồi tĩnh lặng trong căn buồng nhỏ. Để khích lệ cho việc tụng chú, bà đã đặt ra 2 cái chén, một chén rỗng và một chén đầy hạt đậu. Mỗi khi đọc xong một lần, bà nhặt một hạt đậu từ chén đầy và bỏ vào chén rỗng. Khi chén rỗng đã đầy, bà lại làm ngược lại. Bà thành tâm tụng niệm suốt 30 năm không ngừng nghỉ. Lòng thành kính của bà đã cảm động cả những hạt đậu vô tri, khiến chúng không héo tàn mà cứ tròn mẩy, chắc nịch. Giờ đây, hạt đậu không còn cần đến bàn tay của bà nữa. Chỉ cần câu thần chú vừa dứt, hạt đậu tự động nhảy sang chén bên cạnh. Thấy những hạt đậu tự nhảy qua nhảy lại, bà không bao giờ cảm thấy buồn chán và càng chuyên chú tụng niệm hơn. Một ngày nọ, một vị cao tăng từ Tây Tạng đi vân du. Khi ngang qua túp lều tranh của bà, ông bỗng nhìn thấy ánh hào quang tỏa ra rực rỡ. Vị cao tăng đã đi khắp nơi nhưng chưa bao giờ thấy ánh hào quang nào trong trẻo và thanh khiết như vậy. Phải chăng bên trong túp lều kia là một bậc chân tu đắc đạo? Nghĩ vậy, ông bước vào, nhưng chỉ thấy một bà lão thôn quê mộc mạc, không có vẻ gì như đạo sĩ hay thánh tăng. Ông bèn hỏi, thưa nữ thí chủ, bà tu luyện bao nhiêu năm rồi? Ở đây có ai khác không? Bà trả lời, ở đây chỉ có mình tôi sống cô độc đã hơn 30 năm. Vị cao tăng hỏi tiếp, bà ở một mình, chắc buồn lắm nhỉ? Bà lão đáp, ô không, tôi tuy ở một mình nhưng nhờ có câu kinh tụng niệm hàng ngày nên tôi không bao giờ thấy buồn khổ. Khi được hỏi về câu kinh bà tụng, bà đáp, tôi không biết chữ, chỉ tụng niệm duy nhất câu thần chú này thôi, là Omni Padme Hành.
Vị cao tăng lấy làm tiếc vì bà đã tụng sai câu thần chú và nói: "Bà lão ơi, bà đã đọc sai rồi. Đúng ra phải là Om Mani Padme Hum chứ không phải Om Ni Padme Hành." Bà lão nhận ra mình đã đọc sai suốt 30 năm và cảm thấy đau buồn. Dù vẫn tiếp tục tụng niệm, lần này bà đã nhớ chính xác câu thần chú. Thế nhưng, dù miệng bà vẫn tụng niệm, tâm bà lại không thể tĩnh tại, trong lòng ngổn ngang bao ưu phiền. Những hạt đậu trong chén cũng không còn nhảy lên như trước. Bà lão rơi nước mắt, nghĩ rằng vì sự nhầm lẫn đó, công sức của bao năm qua đã trôi theo làn gió, thật đúng là dã tràng xe cát biển Đông. Khi vị cao tăng đi được một đoạn đường, ông ngoái đầu nhìn lại túp lều tranh của bà lão lần cuối. Lạ thay, ánh hào quang lúc trước đâu mất rồi, chỉ còn lại túp lều liêu xiêu trong cát bụi. Trước đây, mây lành bao bọc, giờ chỉ còn lại vẻ âu sầu, buồn bã. Ông giật mình hiểu ra tất cả, vội vã quay lại và nói: "Nữ thí chủ ơi, bần tăng đã nhầm, xin bà lượng thứ, bà cứ tụng niệm như trước kia là được rồi nhé." Bà lão vui mừng đáp: "Ồ, vậy sao? Cảm ơn thánh tăng. Thật may quá, tôi cứ tưởng công sức 30 năm qua đều đổ sông đổ biển." Vị cao tăng lại tiếp tục lên đường, còn bà lão trở về với câu thần chú trước kia. Lúc này, tâm hồn bà rộn rã, vui vẻ hơn trước vạn lần. Câu thần chú vừa ra khỏi miệng, hạt đậu lại nhảy sang chiếc chén bên cạnh. Từ trên đỉnh núi cao nhìn xuống, vị cao tăng thấy hào quang tỏa ra từ túp lều, làm rực sáng cả một góc trời. Câu chuyện trên được ghi chép trong một cuốn sách của tác giả Lâm Thanh Huyền. Tôi luôn cảm thấy một dư vị nào đó rất khó diễn tả thành lời. Bà lão trong câu chuyện không phải là bậc chuyên tu, nhưng tấm lòng thành kính của bà lại đạt đến độ tinh khiết, thuần tịnh, như một bầu trời không gợn áng mây. Dẫu có phát âm sai câu thần chú, nhưng tâm thuần tịnh của bà vẫn có thể cảm hóa cả đất trời, ứng nghiệm đến cả những hạt đậu vô tri. Ngược lại, khi trong tâm âu lo bất ổn, dù có đọc chuẩn xác đến đâu, thì niệm lực vẫn bị những tạp niệm trong tâm làm vấy đục. Thế mới biết lòng thành là điều quan trọng, tâm thuần tịnh còn quý giá hơn cái đúng sai trên bề mặt vạn lần. Nhà văn Bạch Lạc Mai từng nói rằng hồng trần và cõi Phật chỉ cách nhau một ngưỡng cửa mà thôi. Trong cửa là lòng thiền, còn ngoài cửa là sóng đục cuộn trào. Đạt được sự thanh thản trong tâm hồn. Mọi người đều khao khát đạt được sự thanh thản trong tâm hồn. Người bình thường cầu mong sự yên ổn, trong khi bậc chân tu lại hướng đến sự thanh tịnh vô vi. Vì thế, kẻ không tu hành thường lên chùa để bái Phật, còn người tu hành thì tụng niệm kinh thư. Nhưng thực tế, có bao nhiêu người trong chúng ta có thể thực sự đạt đến độ nhất tâm bất loạn, tức là trong tâm hoàn toàn hướng Phật mà không hề truy cầu lợi ích cá nhân. Ngày nay, có nhiều người miệng thì niệm danh Phật, nhưng trong lòng lại nghĩ về đủ thứ: danh lợi, thăng quan tiến chức, phát lộc phát tài, cầu sinh quý tử hay mong gặp tình duyên. Những gì phát ra từ miệng đang tụng niệm ấy e rằng không phải là hào quang mà chỉ là một thứ khí đục đầy rẫy những ham muốn của kẻ tục tử. Theo Kinh Duy Ma Cật, để có được tịnh thổ, trước hết phải tịnh tâm mình. Tâm đã tịnh thì mới thực sự là tịnh thổ. Bậc thánh nhân cầu tâm chứ không cầu Phật, trong khi kẻ ngu muội chỉ cầu Phật mà chẳng cầu tâm. Chỉ khi nào tâm bình hòa, tĩnh lặng, chúng ta mới có thể quét sạch những gió mây vần vũ, mới thoát khỏi những lo âu, bấp bênh của thế gian, giống như đóa sen tinh khiết dù mọc lên từ bùn nhưng không hề nhiễm bẩn, bởi đã được gạn lọc đi những bụi bặm. Con người cũng vậy. Hãy để lòng mình trở thành chiếc gương sáng, không vướng bụi trần ai. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên nhấn nút thích, chia sẻ và đăng ký kênh Audio Cổ Nhân để không bỏ lỡ những video tiếp theo về các triết lý sống, bài học cuộc đời và những giá trị trường tồn. Hãy cùng nhau lan tỏa những giá trị tốt đẹp, giúp cuộc sống này trở nên ý nghĩa và tràn đầy hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.